Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia lại đến nhà Sakina như mọi khi. Từ sáng sớm, khi ánh nắng còn chưa phủ kín khoảng sân nhỏ giữa vùng núi Zagros, Sakina đã bước ra chuồng gà. Đàn gà vẫn ríu rít chạy quanh. Sau những ngày chăm sóc, nuôi nấng từng chút một, đàn gà đã trở thành một phần rất quen thuộc trong cuộc sống của Sakina. Chúng không chỉ cho mẹ con cô những quả trứng nhỏ mỗi ngày, mà còn là niềm vui bình dị, là một chút thành quả từ những tháng ngày cô kiên nhẫn vun vén căn nhà. Con gà trống hôm qua đã bay đi mất. Có lẽ nó đã chạy sang một khu vườn khác. Sakina nhìn quanh sân, vừa lo lắng vừa tiếc nuối. Một lúc sau, Sakina kiểm tra những ổ rơm trong chuồng. Cô thu hoạch được 2 quả trứng gà vừa mới đẻ. 2 quả trứng nhỏ được cô cẩn thận cầm trên tay, là dấu hiệu cho thấy đàn gà vẫn khỏe. Khu vườn, chuồng gà và căn nhà nhỏ này vẫn đang cố gắng mang lại cho mẹ con cô một cuộc sống ổn định hơn từng ngày. Sau đó, Sakina quay sang nói với nhiếp ảnh gia rằng cô muốn vào thành phố mua một ít đồ. Nhưng điều Sakina lo nhất lại là Hakan. Cậu bé vừa mới hết bệnh, cơ thể vẫn chưa thật sự khỏe hẳn. Sakina không muốn đưa con đi cùng trên quãng đường dài, giữa cái nóng oi bức của mùa hè. Cô sợ Hakan không chịu nổi, sợ cậu bé lại mệt hơn, sợ chỉ một chuyến đi tưởng như bình thường cũng có thể khiến con bị ốm trở lại. Nhưng bên cạnh nỗi lo cho Hakan, Sakina còn có một nỗi băn khoăn khác. Đó là Parisa. Sakina biết rằng nếu cô đến nhà Ali, Parisa có thể sẽ cảm thấy không vui. Cô không muốn Ali và Parisa lại xảy ra cãi vã chỉ vì sự xuất hiện của mình. Sau những chuyện đã qua, Sakina dường như không còn muốn giải thích quá nhiều. Cô đã quá mệt mỏi với những lời qua tiếng lại, và không muốn Hakan phải chứng kiến thêm bất cứ cuộc tranh cãi nào nữa. Một lúc sau, Sakina tranh thủ tưới nước cho khu vườn rau. Thời tiết gần đây quá nóng. Dưới ánh nắng gay gắt, đất nhanh chóng khô cứng. Nếu chỉ một ngày không tưới, những cây rau non có thể héo đi rất nhanh. Vì vậy, dù đang chuẩn bị vào thành phố, cô vẫn không quên mang nước ra tưới. Dòng nước thấm xuống nền đất khô. Từng gốc cây như được dịu lại giữa cái nóng mùa hè. Đối với Sakina, chăm vườn không chỉ là một công việc, mà còn là một cách để giữ hy vọng. Mỗi ngày tưới thêm một chút, mỗi ngày nhìn cây lớn thêm một chút, rồi sẽ có ngày khu vườn ấy cho rau, cho quả. Một lúc sau, người tài xế quen thuộc cũng đến. Sakina chuẩn bị lên xe để vào thành phố. Nhưng trước khi đi, cô quyết định ghé ngang nhà Ali. Không phải để ở lại lâu, cũng không phải để nói chuyện thêm với mọi người. Cô chỉ muốn gửi Hakan lại cho cha ruột của cậu bé, để có thể yên tâm đi mua đồ. Đến nhà Ali, Sakina giao Hakan cho bà Hilda và Ali. Cô nói, tôi muốn vào thành phố, nhưng trời nóng quá. Tôi sợ Hakan không chịu nổi. Tôi đã mang quần áo cho Hakan. Cho Hakan đi tắm giúp tôi nhé. Những lời Sakina nói rất nhẹ nhàng, nhưng nghe trong đó là sự cẩn thận của một người mẹ. Ali nhìn Sakina. Có lẽ anh hiểu rằng sau chuyện ngày hôm qua, Sakina vẫn còn khó xử. Vì vậy, Ali nói, được, đừng buồn vì chuyện hôm qua. Sakina nghe Ali nói, rồi đáp, không sao đâu. Cảm ơn nhé. Tôi phải đi đây. Tạm biệt nhé. Cô không ở lại lâu, cũng không bước sâu vào trong nhà. Có lẽ Sakina chỉ muốn rời đi trước khi Parisa xuất hiện, trước khi những lời nói khó nghe lại bắt đầu, trước khi một cuộc gặp rất bình thường lại trở thành nguyên nhân cho một cuộc cãi vã không đáng có. Phía trước là con đường vào thành phố, là những món đồ cần mua. Trên xe, cô vẫn không quên tính toán từng việc nhỏ cho căn nhà mới và cuộc sống của các con. Sakina quay sang hỏi người tài xế, xe của anh chở được bao nhiêu bao xi măng? Người tài xế đáp rằng xe chỉ có thể chở được 4 bao. Nghe vậy, Sakina cũng âm thầm tính toán trong lòng, bởi từng bao xi măng lúc này đều rất quan trọng. Mảnh đất mới vẫn còn nhiều việc phải làm. Phần cổng, nhà vệ sinh và những hạng mục cần xây dựng vẫn đang chờ phía trước. Vì vậy, Sakina chỉ có thể mua từng chút một, làm từng phần một. Một lúc sau,
Sakina ghé vào một cửa hàng bán thịt gà và trứng gà. Đây là cửa hàng chuyên bán sỉ thịt gà và trứng cho người dân trong khu vực. Sakina mua một ít mang về nhà để có thức ăn dự trữ cho những ngày tới. Với Sakina, một chút thịt gà, vài vỉ trứng cũng là sự yên tâm cho những bữa cơm của Hakan và các con. Cuộc sống của cô vốn luôn phải tính toán rất kỹ, bởi chỉ cần không để ý một chút, những khoản nhỏ cũng có thể trở thành gánh nặng lớn. Rồi chiếc xe lại tiếp tục chạy dọc theo con đường đầy nắng. Sakina ghé vào một tiệm trái cây ven đường. Cô mua một ít trái cây, có ớt chua ngọt, có thêm vài quả anh đào. Những món đồ không quá đắt tiền, nhưng Sakina vẫn muốn mang về nhà. Có lẽ sau những ngày Hakan bị cảm, cô muốn con có thêm chút trái cây, muốn trong căn nhà nhỏ vẫn có những món ăn tươi mới, không phải chỉ có cơm, bánh và những bữa ăn qua loa. Sakina luôn như vậy. Dù bản thân đang mệt, dù trong lòng còn rất nhiều lo lắng, cô vẫn cố gắng để các con có được những điều tốt nhất trong khả năng của mình. Một lúc sau, Sakina ghé vào cửa hàng bán xi măng. Cô mua thêm vài bao xi măng để chuẩn bị cho việc xây dựng. Có lẽ số xi măng này vẫn chưa đủ để hoàn thành căn nhà mới, nhưng từng bao một được đưa về cũng là từng bước Sakina tiến gần hơn đến ước mơ của mình. Và quan trọng nhất, một nơi mà mẹ con cô có thể sống yên ổn, không còn phải lo bị ai đó đuổi đi bất cứ lúc nào. Mua xong mọi thứ, Sakina nhanh chóng lên xe trở về. Cô không muốn ở thành phố quá lâu, bởi Hakan vẫn đang ở nhà Ali. Dù biết Ali là cha ruột của con trai mình, dù biết bà Yuda cũng luôn yêu thương Hakan. Trên đường về, cô ghé sang nhà Ali để đón Hakan. Chiếc xe dừng trước cổng. Sakina bước xuống rồi gõ cửa. Một lúc sau, Ali ra mở cổng. Anh nói với Sakina rằng Hakan đang ngủ. Nghe vậy, Sakina không muốn làm con trai thức giấc. Bước vào trong nhà, bà Yuda mang cho Sakina một cốc nước. Đó chỉ là một hành động nhỏ, nhưng với Sakina, nó vẫn là sự quan tâm khiến cô cảm thấy ấm lòng. Cô vừa đi cả buổi dưới trời nóng. Sakina hỏi Ali, anh đã cho Hakan tắm chưa? Ali đáp rằng cậu bé đã được tắm và thay đồ sạch sẽ rồi. Sakina tiếp tục hỏi, đã cho Hakan đi vệ sinh chưa? Đó là sự lo lắng không bao giờ thật sự rời khỏi lòng Sakina. Ali thấy Sakina vừa mệt vừa vội, nên muốn mời cô ở lại ăn cơm. Ít nhất nên ngồi xuống ăn một bữa, rồi hãy đưa Hakan về. Nhưng Sakina lập tức cảm ơn và từ chối. Cô nói tài xế vẫn đang đợi, cô phải đi ngay. Có lẽ Sakina cũng nhận ra Parisa ở trong nhà đang không vui. Dù Parisa không nói quá nhiều, nhưng thái độ của cô vẫn khiến Sakina cảm thấy khó xử. Có thể Parisa vẫn còn giận chuyện xảy ra ngày hôm qua, vẫn không thoải mái khi Sakina xuất hiện ở nhà Ali. Và Sakina cũng không muốn vì mình mà căn nhà ấy lại có thêm một cuộc cãi vã. Cô không muốn phải nghe những lời khó nói, không muốn Ali và Parisa lại tranh cãi vì Hakan, càng không muốn con trai mình thức dậy trong bầu không khí đầy căng thẳng của người lớn. Vì vậy, Sakina chỉ nhẹ nhàng cảm ơn mọi người, rồi bế Hakan rời đi, cố gắng giữ khoảng cách vừa đủ để không làm cuộc sống của bất kỳ ai thêm rối ren. Nhưng có lẽ, sâu trong lòng Sakina, điều cô mong nhất vẫn là mọi người được bình an. Sau khi trở về nhà, Sakina bế Hakan bước vào trong. Trên xe vẫn còn những túi đồ vừa mua từ thành phố, thịt gà, trứng, trái cây và cả những bao xi măng được chuẩn bị cho mảnh đất mới. Một chuyến đi tưởng như rất bình thường, nhưng với Sakina, mỗi món đồ mang về đều đã được tính toán thật kỹ, là một phần của căn nhà mới mà cô vẫn đang cố gắng dựng lên từng chút một. Vừa đặt Hakan xuống chỗ an toàn trong nhà, Sakina bắt đầu mang hết đồ vào trong.
Cô không có nhiều thời gian để nghỉ, bởi căn nhà nhỏ vẫn còn biết bao việc chờ đợi. Một lúc sau, Sakina lấy phần thịt gà vừa mua ra. Cô cẩn thận chặt thịt thành từng miếng nhỏ. Có lẽ đó là việc làm quen thuộc nhất trong cuộc sống của một người mẹ. Mỗi ngày đều là nấu ăn, lo bữa cơm, tính xem hôm nay con sẽ ăn gì, ngày mai còn đủ thức ăn hay không. Nhưng trong lúc làm bếp, Sakina vẫn không quên nghĩ đến căn nhà mà cô muốn xây. Cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia, tôi có thể tự sửa sang sân, nhưng để dựng nhà, chúng ta vẫn cần một người thợ xây. Chúng ta cần xây một ngôi nhà đẹp hơn. Câu nói ấy không phải là một giấc mơ quá xa vời. Sakina không mong một căn nhà sang trọng. Cô chỉ muốn một mái nhà đủ chắc chắn, có chỗ cho Hakan ngủ, có một khoảng sân sạch sẽ, và quan trọng nhất là một nơi mà Karim không thể dễ dàng bước vào. Những phần thịt dư Sakina chưa dùng đến, cô mang ra ngoài sân cho chú chó đang thường xuyên quanh quẩn gần nhà ăn. Chú chó ấy không phải vật nuôi của Sakina, nhưng vì cô thường cho nó ăn, nên nó đã dần quen với căn nhà nhỏ này. Sakina vừa đặt thịt xuống, vừa nói, mọi người để lại bình luận về chú chó này, nên tôi muốn báo là tôi không phải chủ của nó. Nó không ăn thịt xiên nướng, nó thích ăn thịt sống hơn. Nó cũng ăn bánh mì ngâm nước. Có lẽ Sakina đã để ý rất kỹ đến thói quen của chú chó. Cô biết nó thích gì, biết nó không thích gì, biết nó thường đi quanh sân, nhưng lại chưa từng thật sự bước vào trong nhà. Sakina nói tiếp, nó không chịu vào sân nhà. Nó là một chú chó rất ngoan. Nó chưa bao giờ vào sân cả. Nó hay đi dạo cùng tôi. Một chú chó lang thang, nhưng lại luôn đi theo cô trên những con đường quanh nhà. Có lẽ vì Sakina không xua đuổi nó, không làm nó sợ, cũng bởi cô luôn để lại một chút thức ăn mỗi khi thấy nó đói. Giữa cuộc sống của Sakina có quá nhiều điều khiến cô phải lo. Nhưng ngay cả như vậy, cô vẫn không thể làm ngơ trước một con vật đang đói ngoài sân. Có lẽ đó là bản tính của Sakina. Dù cuộc sống không dư dả, cô vẫn luôn cố giữ lại một phần dịu dàng cho những điều nhỏ bé quanh mình. Một lúc sau, Sakina bế Hakan ra mảnh đất mới. Phía sau cô, chú chó ấy cũng lặng lẽ đi theo. Nó không thuộc về cô, nhưng dường như nó đã xem Sakina như một người quen, như một nơi mà nó có thể tìm đến khi đói, hoặc đơn giản là một người không bao giờ xua đuổi nó. Sakina nói với chú chó, nếu ngày mai chủ không có nhà, thì cứ quay lại ăn nhé. Tôi sẽ tự chăm sóc nó. Tôi sẽ tách đùi gà và ức gà ra, rồi đưa cho nó ăn. Mảnh đất trước mặt Sakina vẫn còn trống. Có chỗ gồ ghề, có chỗ đất vẫn chưa được san phẳng hoàn toàn. Có những phần tường cũ, những viên gạch cũ, và những khoảng sân cần phải tính toán lại trước khi xây dựng. Nhiếp ảnh gia nhìn mảnh đất, rồi nói, lẽ ra chúng ta nên mời người thiết kế đến sớm hơn. Lẽ ra nên dự tính sớm hơn. Có lẽ anh hiểu rằng, việc xây nhà không thể chỉ dựa vào mong muốn. Cần bản vẽ, cần người có kinh nghiệm, và cần tính cả cách giữ khu vườn, đàn gà không bị ảnh hưởng khi công việc xây dựng bắt đầu. Sakina nghe vậy, rồi nói, anh biết tôi đang bị bệnh mà. Tôi không muốn tốn quá nhiều tiền, nên mới định phá bức tường đối diện, để tận dụng gạch. Chưa phải lúc bắt tay vào làm. Chúng ta cần mời thợ đến trước. Tôi không thể phá bức tường ngay được, không thì cừu sẽ phá hỏng khu vườn. Chúng ta cần làm một khoảng sân bằng phẳng. Những lời nói ấy cho thấy Sakina đã suy nghĩ rất kỹ. Cô không muốn phá tường một cách vội vàng, bởi bức tường không chỉ là gạch, nó còn là ranh giới bảo vệ khu vườn. Nếu bức tường bị tháo xuống quá sớm, cừu từ bên ngoài có thể đi vào, làm hỏng những luống bí, luống dưa mà Sakina đã chăm sóc từ rất lâu. Vì vậy, trước khi xây nhà, cô phải làm sân, phải tính hàng rào, phải xem lại những chỗ cần bảo vệ, bởi Sakina không có đủ tiền để làm sai rồi sửa lại. Nhiếp ảnh gia nói, chúng ta cần nghe ý kiến của kiến trúc sư. Chúng ta cần lấy thêm gạch và xi măng. Sakina nhìn những phần tường cũ quanh mảnh đất, rồi cô nói,
những viên gạch lớn hợp để xây sân hơn. Giống như phần tường này vậy. Chúng ta phải cố gắng để ngôi nhà mới trở nên đẹp hơn. Có lẽ đó là một điều rất giản dị, nhưng cũng rất quan trọng với Sakina. Cô muốn ngôi nhà mới đẹp hơn, không phải để hơn thua với ai, mà để các con cô cảm thấy bình yên nhất khi trở về. Để khi các con trở lại, chúng có thể thấy rằng mẹ đã thật sự cố gắng giữ lại một mái ấm cho cả gia đình. Sakina nói tiếp, trước khi đi Karbala, chúng ta phải dọn sạch sân. Đó là một kế hoạch rất rõ ràng. Trước chuyến đi, cô muốn phần sân được gọn lại, muốn bớt đi những thứ ngổn ngang, muốn căn nhà và mảnh đất có thể sẵn sàng hơn cho những bước tiếp theo. Có lẽ Sakina không biết chính xác mọi chuyện sẽ diễn ra thế nào, không biết sẽ cần bao nhiêu tiền, không biết bao lâu mới có thể xây xong. Nhưng cô hiểu rằng chỉ cần hôm nay làm thêm được một việc, ngày mai lại tiến thêm một bước, thì căn nhà mới sẽ không còn là điều quá xa xôi. Một lúc sau, Sakina bước ra khu vườn của mình. Nơi đây có những luống rau nhỏ, có cây dưa chuột, có những gốc bí mà cô đã đặt rất nhiều hy vọng. Nhưng hôm nay, nhìn vào khu vườn, Sakina lại không khỏi lo lắng. Cô nói, gió mạnh có thể làm hại hoa hướng dương. Bạn nào biết cách ngăn cây bí bị sâu bệnh thì hãy chỉ cho tôi với nhé. Những bông hướng dương vẫn đang cố vươn lên, nhưng gió mạnh có thể làm thân cây nghiêng ngả. Còn những cây bí, dù đã lớn được một chút, lại bắt đầu bị sâu bệnh. Sakina nhìn những chiếc lá, những phần thân cây, rồi buồn bã nói, trồng dưa chuột thì tốt, nhưng trồng bí lại không ổn. Cây bí đã lớn được một chút, nhưng lại bị sâu bệnh. Tôi không hái được quả bí nào cả. Có lẽ điều khiến Sakina lo không chỉ là vài cây bí, mà là công sức của cô đang có nguy cơ mất đi. Tất cả đều là những ngày cô đã bỏ vào khu vườn này. Sakina chỉ vào những quả bí rồi nói, mọi người nhìn xem, bên trong bí có sâu. Mấy cây bí này làm tôi lo lắng quá. Trong giọng nói ấy là sự bất lực. Quả vẫn không thể lớn như cô mong đợi. Có những chuyện trong cuộc sống cũng giống như khu vườn của Sakina. Mình đã cố gắng rất nhiều, đã chăm chút từng ngày, nhưng không phải lúc nào kết quả cũng tốt đẹp ngay lập tức. Dù vậy, Sakina vẫn không bỏ mặc những gốc cây ấy, cũng như cô chưa từng bỏ mặc cuộc sống của mình. Sakina vẫn tiếp tục bước đi, và vẫn nuôi trong lòng một hy vọng rất nhỏ, rằng rồi sẽ đến một ngày, mảnh đất này sẽ trở thành một mái nhà thật sự. Có khoảng sân bằng phẳng, có hàng rào vững chắc, có những luống rau xanh, có tiếng trẻ con chạy quanh, và có Sakina không còn phải chống chọi với mọi giông bão một mình nữa.